MySQL Cluster là một giải pháp lưu trữ dữ liệu phân tán mạnh mẽ, được thiết kế để cung cấp hiệu suất cao và khả năng mở rộng vượt trội cho các ứng dụng đòi hỏi độ tin cậy và hiệu năng cao. Với MySQL Cluster, dữ liệu được phân tán trên nhiều nút trong hệ thống mạng, đảm bảo rằng hệ thống không bị tắc nghẽn hay gặp sự cố toàn bộ khi một nút bị lỗi. Ưu điểm chính của MySQL Cluster: tính sẵn sàng cao. Dữ liệu luôn được cập nhật đồng bộ trên nhiều nút, giúp hệ thống hoạt động liên tục 24/7 mà không gián đoạn. Khả năng mở rộng linh hoạt. Dễ dàng thêm hoặc bớt các nút mà không cần dừng hệ thống, đáp ứng nhu cầu tăng trưởng dữ liệu mà không gây gián đoạn. Hiệu suất cao. Tối ưu hóa cho các ứng dụng yêu cầu xử lý dữ liệu lớn và nhanh chóng như thương mại điện tử hay viễn thông. Lý do nên sử dụng MySQL Cluster là vì nó cung cấp một giải pháp toàn diện cho việc quản lý dữ liệu phân tán, đảm bảo tính sẵn sàng, an toàn và khả năng mở rộng linh hoạt, giúp doanh nghiệp duy trì hoạt động ổn định và phát triển một cách bền vững. Sau đây là phần trình bày video demo thực nghiệm của tôi đã triển khai. Thì như bạn có thấy là đây trên màn hình của mình lại là gồm 5 cái áo lên cơ. Cái này là mình sử dụng để test thôi. Và sản phẩm thì chắc bạn cũng biết rồi đúng không? Bạn đưa cho mình, cung cấp cho mình một cái file hướng dẫn này. Thì mình cũng làm dựa trên đây thôi. Đầu tiên là 4 máy chủ. Thì hiện tại đây mình cũng làm 4 máy chủ và nó đầy đủ thông tin. Tiếp theo nào. Một máy chủ là quản lý node này, SQL node và 2 cái data node này. Thì mình có trình bày đây nhé. Main ở đây hệ điều hành người ta là sử dụng Ubuntu 14 nhưng mà không, ở đây mình sử dụng CentOS nhé. Ở đây mình có nốt là một cái là mình sử dụng CentOS này. Hệ điều hành là mình sử dụng CentOS 7 này. Đó, hệ CentOS 7 này. Nốt là một số thông tin. Mình sử dụng CentOS 7. Rồi tiếp theo là đâu? Cái file này. Đấy, bạn có thể xem là cái file này thậm chí cái máy của mình còn không download được. Đúng không? Lần trước là mình muốn download về, lần trước là mình muốn download cái thằng Linux này về. Download thằng Linux này về để truyền nó vào file vào máy ảo đây, nhưng mà thậm chí dùng Windows còn không download được luôn. Đấy, dùng nhiều khi dùng Windows còn không download được luôn. Đó, được chưa? Đó, hôm bữa thì mình cũng là phải tắt từng lửa đi các thứ thì nó mới download được, đúng không? Thì bạn có thể thấy là trước đây là nó không download được luôn. Cái này thì mình sẽ phép bỏ qua đi, tạm dừng. Đó, ok, này để cho bạn dễ viết báo cáo thôi. Tiếp theo là chọn Phantom Linux rồi, ok rồi. Cái này nó thì chưa mỗi cái việc mà cài đặt các thứ thì trong mình cũng sẽ viết bỏ qua, đúng không? Mình sẽ trình bày kết quả cuối cùng thôi. Và một số cái nội dung mà bạn cần phải nắm được thì nó cũng có 4 cái phần quan trọng. Thứ nhất là file cấu hình. File cấu hình thì mình mỗi máy là nó người khác nhé. Đấy là mỗi máy nó người khác chứ không phải máy nào nó giống nhau cả. Thì cái này là bắt buộc là mình sẽ lắp trên máy các bạn làm sao cho nó cùng với giải địa chỉ IP của mình. Thì bạn có thể kiểm tra, mình sẽ đọc cái file này nano config. Đây, máy của mình, địa chỉ IP của mình là 192.168.0.140. Nhưng mà trên máy của bạn là chắc chắn nó sẽ khác, tại vì ở đây là mình đang chạy local. Trên giấy địa chỉ mạng của mình là bao nhiêu ạ? Đây, trên giấy địa chỉ mạng của mình là 192.168.0.0. Còn trên máy của bạn thì tùy thuộc, vì ở đây mình đang sử dụng là cơ 9H. Đó, cơ 9H đây này, được chưa? Tùy một máy nhé. Số lượng bản ghi này, đây thì số lượng nốt này, đây là cái file mà cái file quan trọng nhất của cái thằng Bangalore Notes, được chưa? Đây là cái file quan trọng nhất mà bạn cần nắm được. Ví dụ thầy giáo bảo mà bây giờ em thay đổi thông tin, em quản lý cái thằng SQL Note hoặc data Note khác xem, thì bắt buộc là bạn phải vào đây để bạn thay đổi thông tin, được chưa? Còn cái file quan trọng nhất và bạn sẽ cần phải chụp màn hình và đưa vào báo cáo. Tương tự ở SQL Notes thì nó sẽ có cái file quan trọng là file này, được chưa? Đây là cái file quan trọng của 3 cái file này, thì nó để diện connect tới cái thằng Megano server và địa chỉ IP là 192.168.0.140. Đây là tương tự như thằng này thôi. Đây cái việc mình đang connect, ok, nó được chưa? Đó, ok chưa? Đây, tương tự luôn nhé. Đấy, được chưa? Mỗi máy của mình thì nó sẽ có một địa chỉ IP khác nhau, được chưa? Đó, 4 máy hoạt động chơi chu với nhau. Để nó cho ra để bạn muốn kiểm chứng nó hoạt động chơi chui hay không thì mình làm sử dụng câu lệnh binh thôi. Rồi mình chỉ cần binh đến 192.168.0.140 là máy Megano, là máy 141 là máy Datanop 1. Đây, vì biết trong mạng nó hoạt động hay không thì mình chỉ có sử dụng câu lệnh binh, chứng tỏ là ở đây là mình gửi bao nhiêu gói tin, gửi 5 gói tin này thành công cả năm mà không có gói tin nào các bạn. Đây mình gửi gói tin tới thằng config. Cái này để chứng minh là gì? Chứng minh là mô hình mạng của mình hoạt động tốt, không có một lỗi gì, trong suốt thông với nhau trong hệ thống mạng.
được chưa? Chứ không lại mà khi mà bạn cảm thấy ôi anh này anh làm chẳng máy chẳng nói chuyện được với nhau. Nếu mà máy mà không nói chuyện với nhau thì nó không quản lý được đâu ạ, đúng không? Được chưa? Đúng không? Ví dụ tương tự mình quản lý tới thằng Data Node 2 thì mình sẽ kiểm tra lại để chế pin của nó thôi. Đó là một bao nhiêu 1/2 đúng không ạ? Bây giờ pin trực tiếp từ máy này sang máy quản lý, được chưa? Chắc chắn thì thành công rồi. Rồi cái này mình đã kiểm chứng và check lại rồi, được chưa? Ok không ạ? 15 cái team là thành công là 5. Rồi tương tự cái thằng nốt này nó còn thế thôi, nói chung là phải kiểm chứng. Đó, bây giờ mình test luôn cho bạn. Đó, khi về chỉ cần chạy lên thôi, chấm 0 đến 140 này, kết nối tới thằng mình còn là nốt đúng không? Đó, cứ để nó chạy đi. Không, gửi 6 cái team là thành công là 6. Tương tự binh cái XR nốt này tới mấy thằng data nốt thôi thì chắc chắn nó thành công rồi, được chưa? Đó, nghĩa là 4 cái máy của mình là ok hết, đúng không ạ? Rồi bây giờ là sau khi cài đặt xong các thứ đó, kiểm tra hoạt động nó các thứ thì bây giờ cái nhiệm vụ cuối cùng là mình sẽ khởi chạy vào connect, đúng không? Thì khởi chạy vào connect thì sử dụng con lệnh rất là đơn giản thôi. Mình connect tới này, sử dụng con lệnh yêu local my bin ndbd connect này, được chưa? Đó là connect tới 140 theo cổng 1186, đúng không ạ? Tương tự thằng này, tương tự thằng này thôi. Tương tự thằng này sử dụng có lệnh đây, copy phần ngay nhé, đấy, đúng không? Nó connect cũng tương tự thằng này connect thôi, thằng này connect sai rồi thì thằng này lấy dữ liệu trực tiếp từ thằng đấy mà, đúng không? Được chưa? Xong bây giờ là mình kiểm tra ở trên đây xem nó có đã nhận quyền hay chưa. Tương tự ở trên trong cái file các bạn báo cáo đây thôi, thì đây là cái việc mà người ta chứng minh là đã hoạt động mà hiển thị, đúng không? Thì ok, bây giờ là mình sao, nhưng mà mình phải sử dụng một số cái câu lệnh nó khác đi, không sử dụng một số cái câu lệnh nó khác đi chứ không phải sử dụng theo cái đấy. Thì ở đây thì mình sẽ sử dụng câu lệnh như sau để kiểm tra thông tin. Đầu tiên là mình phải chạy cái chương trình cái Megan nó lên, đầu tiên là chạy chương trình nó lên là chạy lên, đúng không? Thì ở đây đầu tiên lúc này mình đã chạy rồi thì bây giờ nó thông báo là gì ạ? Có lỗi này, lỗi là liên quan tới một cái lỗi lốc. Thì mỗi lần chạy, mỗi phiên chạy thì được một cái thôi, nhưng mà cái này thì mình đã khắc phục được. Đây chính là cái lỗi mà mình tìm mãi đây, tại vì là cứ mỗi lần chạy lại thì phải queue cái đấy đi, queue cái trước đây mình chạy đi đây nhá. Bây giờ mình sẽ queue nó, đóng nó lại này, để cho đóng nó lại này, remote này, được chưa? Bây giờ chạy lại này, lại được, đúng không? Đó, đúng không? Chạy được đúng không? Đó, MySQL close Meganol server là chạy thành công, đúng không ạ? Không báo lỗi. Thì bây giờ nhưng mà bạn thử chạy lại một lần nữa để nó lại báo lỗi này. Bây giờ ví dụ như là tí là bạn chạy lại nó lại báo lỗi, hoặc là tắt máy đi, bật máy lại chạy nó lại báo lỗi thì nó sẽ báo cái lỗi này. Đó, thì bây giờ đây là cái câu lệnh mà bạn cần lưu ý lại để khi mà nó có lỗi thì mình sẽ thực hiện, được chưa? Rồi ok, bây giờ là mình xin phép được là sau cái đấy là thì mình sẽ sử dụng câu lệnh là user local MySQL bin nbd ngm, ngm tương tự như cái thằng hướng dẫn này, đúng không? Đây vẫn sử dụng nbd ngm thôi, còn ở đây trong mình sử dụng CentOS thì mình phải sử dụng thêm một cái câu lệnh dài như thế này nữa, được chưa? ndb ngm thì là chạy thành công. Vì bây giờ mình sử dụng câu lệnh sâu ra thôi, ok chưa? Đó, config thành công này, tương tự có vẻ tương tự giống cái này, ok chưa? Đúng không? Đó, thì sau khi đây là cái quá trình mà mình khởi tạo thành công, hướng dẫn cấu hệ thống MySQL Cloud thì nói chung là trên đây là toàn bộ mà cái quá trình mà mình thực hiện thành công. Nếu mà bạn muốn làm cao hơn, làm xa hơn thì dựa trên hệ thống này mình sử dụng một cái kịch bản tấn công. Đây là mình hướng dẫn thêm thôi nhé. Nếu mà bạn muốn điểm nó cao thì đây mình sẽ cho bạn xem một cái sản phẩm về Snort. Ví dụ ở đây là cái việc mà mình đã cấu hình thành công hệ thống này. Bây giờ là mình muốn lúc hệ thống này thì nó mới nói lên là cái vấn đề mà bạn đã build thành công thôi. Mà bạn muốn thì nó cao hơn thì mình có thể là khuyên bạn thêm một cái là một kịch bản tấn công, đây một kịch bản tấn công. Ví dụ như thế này, trước đây mình làm một cái mạng này là Snort thôi, tương tự thôi. Môi thử nghiệm ví dụ như là đây là mình sử dụng thêm một cái máy Kali này, mình tấn công vào hệ thống chị ạ, MySQL Cloud, đúng không? Nhưng mà nó sẽ đi qua một cái máy giám sát, ví dụ trước đây ví dụ như mô hình này sử dụng Windows Server 2008 là máy victim, đúng không? Máy Kali này là sử dụng là máy nạn nhân. Thì bây giờ là mình cũng tương tự thôi, đưa cái thằng Meganol Node này thành máy victim.
sử dụng một hệ thống IDS IPS làm ở giữa, có thể sử dụng CentOS 7, được chưa, sử dụng CentOS 7 đứng ở giữa để làm luôn. Tương tự ở đây, ví dụ nếu mà bạn muốn sử dụng đấy thì thêm một cái máy ảo nữa, máy ảo đây đứng ở giữa những cái máy này, và sử dụng máy Kali để tấn công vào hệ thống đấy, đúng không? Tấn công hệ thống đấy thì tương tự như đây thôi. Đó, mình sẽ sử dụng một cái cơ chế câu lệnh tấn công để kiểm chứng, để đưa thêm vào báo cáo cho nó hoàn chỉnh. Nhưng mà nếu mà không thì nếu mà hoặc dừng lại đây không ok rồi, đúng không ạ? Chẳng vấn đề gì cả. Ở đây là mình đưa nội dung đưa ra thêm thôi. Thì trên đây là toàn bộ những cái nội dung mà mình đưa ra mọi người các bạn. Sau đây thì bạn sẽ tải bộ máy ảo về và chạy, nếu mà có lỗi gì thì bảo với mình nhé. Video của mình qua tới đây là hết ạ.